Này thì em sẽ sửa cái nồi LP, nồi Suzuki nhá, hãng Suzuki mã LP WA10. Nó đang khách đang bảo bán lỗi H20 nhá. Ra trên Google Maps, Google mã lỗi E20 là lỗi điện áp nhé. Theo kinh nghiệm sửa nhiều thì con này đang bị cáp nhé. Con này đặc tính là nó có hai cái cáp lên khiển và một cáp xuống bo công suất, là nó rất dễ bị hỏng nhé. Con này nấu cơm cũng khá là ngon thôi. Tắt thì tháo ra nhé, tháo ra để mình test xem nó bị hỏng phần nào nhé. Con này nó được tháo này, nó không còn zin nhé. Xoay cái cáp này có vẻ nó lặng lặng, cái quai này có vẻ lặng lặng, không biết nữa nó có bị gãy không, bong mất rồi này. Mình sẽ tháo phần lắp ra để mình test nhé. Mình có sẵn cái khiển của nó nhé, mình sẽ test luôn xem nó đang bị ở phần nào để mình xử lý cho nó nhanh nhé. Mình là thợ chuyên nên là mình làm nó cũng muốn nhanh nhất có thể để hạn chế cái thời gian mình phải xử lý. Có thể nó ở phần cáp dưới, mà mình cứ tháo ra mình xử lý cái cáp trên, nó mất thời gian mất việc nhé. Báo E20 luôn này, E20 luôn này. Mình sẽ cắm lại cáp để cắm lại cáp nhé. Cắm lại test lại. Thì bo khiển của mình là cáp mới rồi. Bo này của mình là mình chuyên để dùng để test đấy. Mình đã cắm lại và để lại nhé. Xem bật nó có lỗi luôn không nhá. Đó, lỗi luôn này. Vậy chứng tỏ là không phải cáp trên nhá. Nó có thể bị ở cáp dưới hoặc là phần bo công suất nhá. Mình sẽ tháo ra này. Mình sẽ tháo ra và mình xử lý phần dưới nhá. Này mà mình không có bo này là mình sẽ mất công mình tháo cái bo ở trên ra, xử lý rất là mất việc nhé. Để tháo cái này không với cái quai này thì mình để tháo theo đúng cách nhà máy họ ấy nhé, họ lắp ráp nhé. Lắp ráp họ sẽ vắt nắp cái phần thân trước, thân trên của cái lồi dưới,
bằng cái bộ khung đằng sau này. Đây là mình đã tháo cái phần trên này nhé. Mình đẩy cái quai lên đằng trước này. Quai này nắp sai thì phải. Nắp sai nên là mình đẩy quai rất nặng. Đúng rồi. Bị gãy nhá. Bị gãy như này nhá. Sau mình có sẽ xử lý lại cái này nhá. Do là tháo lắp sai này nên là bị gãy này. Tháo lắp như mình vừa tháo thì không bao giờ bị gãy quai này nhá. Tháo con này thì thực ra nó cũng không khó đâu. Chuyên tháo dù gì mình phải chuyên có cái lục này này. Cái lục này là T20 nhá. T20 chuyên tháo cái hòa thị. Tháo hai ốc đằng sau nhé. Con này tháo rồi nên là mình sẽ thử lại xem nó có ra luôn được nhá. Chưa nhá. Chưa thì mình sẽ tháo con này ra nhá. Chờ mình khoảng 2 phút nhé. Tháo này các bạn đặt tay phần này này, phần này kéo này. Đó, mình kéo bung cả ra. Kéo chủ yếu là cái phần lực này, nó ở hai cái điểm G này, điểm này. Đấy. Mấu chốt nó ở cái điểm này này. Cái điểm này mình căng kéo nó hơi vành ra ngoài thì nó lại sẽ tuột cái điểm G này ra ngoài. Đấy, như mình ấy, kéo một phát vạch cái nó bung hết cả ra rồi. Bung hết cả cái phần thân dưới ra luôn này.
chủ yếu là mình đặt cái đòn như kiểu đòn bẩy, mình đặt đúng chỗ, đặt đúng chỗ là nó sẽ nhẹ nhàng thôi. Mình không cậy đúng chỗ thì nó rất khó đấy. Nhiều bác cho cái lạy vào, cho cái lạy kiểu cậy tivi ấy, cái banh kiểu này là nhét vào cậy ra xong nó đầy vết luôn. Đây mình nhìn qua đây này, cái phần cáp này là nó cũng có nhiều vết gần này nhá. Mình sẽ thay mới nhá, thay mới rồi test nhá. Phần cáp từ trên khiển xuống bo công suất này cáp thuận nhá, cáp thuận là 30 cm này. Mình nhìn cái này mình đoán khoảng 30 cm này. Đây, những vết hằn này, vết nó bị hằn đấy. Cáp của nhà sản xuất thì nó chân mạ vàng rất là ngon rồi. Mình chỉ có cáp phổ thông thôi. Mình sẽ thay cáp và nắp cáp vào để test nhé. Để mình lấy cáp mình cắt giống nhé. Đây, cáp thuận này, cắt chân giống này. Mình đặt cái cáp cũ vào mình cắt đúng chân thôi. Soi cái đèn là mình cắt cho nó đúng bằng là được. Cố gắng đặt cắt chuẩn nhất nhé, các chân nó trùng nhau nhé. Chân không trùng nhau là mình cắm cáp là mình hỏng luôn đấy nhá. Mình đã gặp nhiều trường hợp là cắt cáp không chuẩn nhá, sau đó là cắm vào để nó đi luôn vi xử lý luôn, khỏi phải sửa luôn. Nên là nhiều khi mình vẫn khuyên là các bác nào không chuyên thì hoặc không có chút tay nghề hoặc là làm kiểu như là chút về kỹ thuật đấy. Nhưng các bác làm nghề khác thì các bác cũng có cái kỹ năng của người thợ, nên là nó sẽ ngon hơn là các bác không hoặc là chưa từng nào về kỹ thuật mà muốn vọc, muốn tự làm. Tự làm thì ta phải làm từ từ thôi, cứ từ từ thôi. Đây như mình cắt đây, mình cắt thế này mình không kéo, mình không phải cắt đâu, mình giữ như kéo, mình kéo với tay bên cầm cáp thế là xong thôi. Mình không phải đưa kéo như này, mình cắt như này đó. Và thực chất là mình kéo mình giữ nguyên. Mình mang ra trước bóng đèn mình soi ấy thì nó đường đi của kéo sẽ không bị lệch nha. Để video nó không quá dài này nè, nó lắp rồi nhá. Lắp phần này, thân trên này, cáp này, cáp dưới này, cắm tét này, đã lên này. Thử test nấu nhá. Cho lòng rồi vào.
Đồng nồi chưa cho nhé. Như vậy là không báo hại E20 luôn nhé. Đó, H17 là nó đang vừa nó lại kẹt cái cuộn nhé. Đó, nồi đã chạy này. Mình bắt đúng bệnh luôn nhá. Các bác có thể test từng phần nhé. Công mình làm ra, mình tháo cái phần nắp này ra, không nên tháo nhé. Khi cần thiết mình mới tháo cái phần này ra nhé, tránh hấp hơi nhé. Nó đã ăn 10A này. Chạy như này là đã thoát qua E20 nhé. Vậy là E20 là lỗi phần cáp dưới nhé. Dòng đã E20 thì nó là theo cái mã lỗi tra nó là lỗi điện áp và đàng hoàng ấy, nhưng mà theo kinh nghiệm mình làm ấy thì nó là bị cáp nhé. Thực chất là bị giao tiếp giữa bo khiển và bo công suất. Giao tiếp giữa bo khiển và bo công suất thì nó sẽ có cái bo trung gian là cái bo này, bo đằng sau, bo nhỏ nhỏ. Bo đấy nó sẽ dẫn từ lệnh từ bo khiển qua bo trung gian xuống bo công suất ở dưới, từ trên bo khiển xuống bo công suất nó nối được bo trung gian thì nó dùng 2 cáp. Mình hủy nhé, hủy để mình nói cho các bác xem nhé. Đây, nó có cái bo này. Đấy, trên khiển xuống nó có 2 cáp này, từ trên bo này, bo trung gian xuống bo công suất nó có một cái cáp nữa để dẫn tín hiệu từ bo khiển xuống bo công suất. Nên là mình thì sửa nhiều rồi, mình thợ chuyên nên là sửa cái dòng này nhiều, nên là mình luôn có sẵn cái khiển để mình test. Khiển này mình tháo lồi luôn, tháo lồi sống luôn để mình test. Vì cái con này mỗi lần tháo ra nó rất mất thời gian, mà mình còn phải xử lý. Nó mở con này ra rất dễ hấp hơi nhá, hấp hơi phì hơi là rất là vất vả nhá. Các bác không chuyên, không xử lý quen thì em khuyên thật là không nên tháo ra. Tháo ra như con này tháo ra này, như con này tháo ra là gãy quai. Hầu như các bác không chuyên tháo là sẽ hay bị gãy quai như này. Các bác tháo ra như trong video của em thì không đảm bảo là không gãy quai đâu nhá. Con này thì nó bị mỗi cáp thôi. Giờ em sẽ lắp cái phần cáp ở dưới để hoàn thiện và lắp vào để em test trước, tiếp theo nhé. Trong quá trình các bác thay cái pin nhá, cái này em đã thấy thay pin rồi này, hàn tiếc chân này, chân này hàn không được này, chân thiếc hàn này vẫn thiếu này. Quá trình hàn này em thấy nhiều khi các bác hàn này sau nó rơi thiếc đây, nó chọc vào đây nhá, đã có trường hợp chập nhá. Thay pin xong thì lại nồi lại ngõm nhé. Này sau em sẽ hàn lại chân
cho nó chuẩn nhé. Sẽ lắp vào để hoàn thiện và test thêm nhé. Đó, nó lắp vào này, lắp vào rồi lắp phần thân trên vào nhé, test hoàn thiện nhé. Tháo như nào thì lắp như thế thôi, không khó. Còn không nhớ thì quay video lại. Trước khi lắp cái phần trước này thì lắp quai vào nhé, không này lắp vào sau này mất công cậy. Mình để mình xử lý cái này ra nhé, xử lý cái này xong rồi mới lắp lại được. Không để con ốc cái này nó không ổn nhé, nó khó di chuyển nhé. Đây nó xử lý nhé, con này nhé, quay là ngon lành luôn. Giờ mình đặt đúng đấy. Đặt vào, khi mình lắp vào đập vào lý vào phát quay lên. Đó, rất là nhẹ nhàng nhé, chuẩn luôn đấy. Kéo về bên này, không nhớ kéo cục bên này nhé, không lại kéo bên này sau đến lúc lắp vào sau lại không tháo ra nhé. Nhớ xoay cái này ra nhé, để cho dễ lắp nhé. Khi kéo nó sập xuống thì đẩy phần gông này nhá, cái gông sắt này xuống này. Nhớ là cái dây này phải đúng vào rãnh nhá. Gông mà dây cuộn dây ấy, cuộn dây này nó phải đúng với cái khe này nhá. Đấy, dây mà có cái quấn này phải đúng vào cái khe này nhá. Khi đó em mới đẩy cái
cái phần gông ấy này xuống. Nó vít ốc lại 4 con ốc gen nhé. Và lúc này thì kéo cái quai lên trên thoải mái nhé, cho nó dễ làm. Bắt đều hai bên này, cắm rắc này, đó, cắm sắt xốc kết nối này. Cầm các rắc kết nối này đã nhá. Phần này nó chỉ hai cái rắc này thôi, và một cái rắc có nhiều sợi dây cắm kết nối vào cái phần bò chuyển tiếp nhé. Đấy, cắm là xong rồi. Đây là mình test này. Cắm quả bóng chống quá tải này nên này, để chỉnh giờ này cho nó đỡ nháy nháy, chờ khoảng mấy giây để ngắt này. Mình sẽ test không nồi không có nước nhé, không có nước để nó nhanh, không nồi có nước này chờ rất là chín lâu luôn. Chọn nấu nhanh này. Nấu nhanh này, chuyển sang cắm bình thường nha, không chống bóng chống quá tải nhé. Bóng chống quá tải là nó sẽ không nấu đâu. Nấu rồi. Nhìn dòng ăn này, đó 10A này, 10,7A này. Ba 35 phút này, nấu nhanh 35 phút này. Đó, 35 phút đấy. Đoạn này thì mình sẽ tắt đi nhé, vì để không để mà chờ cái này 35 phút là thời gian nó rất là dài luôn. Nồi đã đóng áp suất này, ăn dòng 13,1A này. Con này ăn dòng rất là cao nhé, nên là những ai dùng cái nồi này lên dùng những cái cục nguồn có dung lượng thì nó phải khoảng 2000 VA trở ra nhé. Dòng rất lớn, nếu mà muốn nó đạt ra cơm ngon đấy thì dòng nó phải đủ nhé. Dòng khi nấu ấy, nhiều khi dùng những cái cục đồi nguồn nó có 1500 VA nó vẫn chín, nhưng mà nó không đạt được hiệu suất tối đa của cái nồi nhé. Nó giống con người chúng ta thôi, khi chúng ta thiếu máu thì hay bị đau đầu. Nồi cơm mà thiếu điện vào, khi nó cái điện áp này, điện áp của mình lúc
không nấu nó 110V mà nấu nó sụt áp này. Đấy. Nó sụt áp xuống còn 104V khi nó ăn dòng 10A nhé. Khi nó ăn dòng 13A thì nó khoảng hơn 100. Nên tại sao nhiều khi là nấu nồi cơm ở những cái biến áp lại không ngon, biến áp mà 100V đấy lại không ngon bằng những nồi cơm có điện áp đầu ra nó lớn hơn 100 nhé. Khi nó có sụt áp có dòng điện này, cái điện áp nó bị tụt xuống nhé. Khi có dòng nó sẽ kéo dòng nó thấp xuống, nhưng khi đó nó vẫn có trên 100V nhé. Nó đảm bảo cho cái nồi cơm nó vẫn hoạt động hoàn hảo nhé, ở trong cái mức điện áp đấy nhé. Với cái nồi mâm nhiệt thì cái điện áp cấp vào này nó khá là quan trọng nhé, sẽ ảnh hưởng đến công suất nấu. Ở điện áp mà khác nhau là cái mâm nhiệt nó sẽ ăn khác nhau nhé. Điện áp càng cao thì cái mâm nhiệt nó sẽ ăn công suất càng cao nhé. Còn 10 phút nhé. Test không nước mà cũng chờ khá là lâu rồi. Thì mình đã hoàn thiện rồi, mình sẽ test nước này cho khách nhé. Còn 1 phút nữa này, 1 phút nữa là xong nha. Tầm này có thể mở vuông rồi. Đấy. Hơi ra ngoài đấy. Thì cơ bản là cũng là xong nữa E20 nhé. Còn em phải test xem là nó có bị đấy, thấy nhạc là thấy tinh tinh rồi.